xuống Vàm Nao, thầy về mới kêu đệ tử tu mau. Vàm Nao ông xấu ngày sau mới lên bờ, sau ông cũng đợi mà cũng chờ thầy trở lại. Sau này mới qua Long, Long sao Long lại qua Rồng, thầy cởi một dòng cho các nước xem coi. Nhìn chẳng nay đã thấy rồi, nói cho già trẻ mà xem rồi coi kinh. Ngày sau dự lấy thân mình, chiến tranh giặc đánh thì gia đình còn chi. Di Đà Phật. Bữa nay là ngày 19 tháng 2 năm Mẹo, con có đến tại cái ngôi am cúng của người chị thứ hai. Nay con có đến viếng cúng Phật Thích Ca Mâu Ni với đọc bài kinh của Đức Phật Thầy Tây An. Nam mô A Di Đà Phật. Ba lập hồi ông đó lựa người hiền đức, thầy cứu cho mạng này. Lòng qua hội của Phật thầy, bồng lại cây quế Tây về mà làm vua. Trên non gió thổi bốn mùa, nước Nam Phước Đức có ngôi vua Minh Hoàng. Thầy về trở lại núi vàng, rước cho đồng đạo hai hàng mà hầu vua. Kinh xưa thầy chẳng nói đùa, màng ba trở lại thầy làm vua Minh Hoàng. Nuôi ông mới sắp sẵn có màng, có tiên có Phật Ngọc Hoàng mới sắc phong. Lửa người đồng đạo có công, Phật xa thầy sai chở xuống năm ông mới rước vào. Mặc cho người ác có kêu rào, Ngọc Hoàng xó sổ có nào mà dự thi. Lửa người niệm Phật từ bi, Long qua lập hội mới thi giao thành. Minh dương sức thế hiền lành, nước Nam Phước Đức Phật đành rước đi. Nam mô Di Phật, Nam mô Di Đà Phật, Nam mô Di Đà Phật. Nước trắng trong nước sơn hồ thủy, mà xác chết trói bèo mới rỉ máu sông dơ. Giếng kia hồ nọ thác khô, chỉ còn giếng nước Nam Mô nước còn. Giếng tiên nước rỉ đã mòn, cứ đã đắc đạo dữ còn giếng tiên. Cụ cho dân chúng bình yên, giếng tiền có nước mới cụ yên người hiền. Thầy về lên núi chân miền, ẩn thân con trẻ của liền người tu. Cử đã hàng giếng ngài tu, tà lớn điện tránh mà ngài tu một mình. Cử đã ngồi chờ lệnh thiên đình, biểu con ở lại mẫn mình dư hang. Ngài ơi con nặng nợ trần gian, cho con trở lại mà con ngoan chồng hiền. Con về trả nợ căn duyên, tiền căn đời trước con trở liền lại tu. Con về lại Phật công phu, tiền căn đời trước con tu chắc thành. Ngài ơi con bỏ không đành, con còn nhỏ không đành mà bỏ con. Ngày sau ngày trở về non, tiền căn đời trước cho con gặp thầy. Nợ duyên con trả kỹ này, tiền căn đời trước con về thầy con tu. Con về ngài ở ngồi tu, tà lớn hang giếng mà ngài tu một mình. Duyên tiền có nước đình cứu cho đồng đào của mình uống vô. Con về lại Phật Nam Mô, giếng cổ có nước cứu vô người hiền. Cứu người đủ phước căn duyên, giếng tiền có nước cứu liền tại đây. Chừng đó tới việc gặp lại thầy, cứu dân độ thế mạng này thầy ơi. Chừng đó xong việc thánh thơi, thầy về cứu vớt con về nơi hậu thầy. Nam Mô Di Đà Phật, Nam Mô Phật, Nam Mô Phật. Lon nhang một bó trăm cây, tông con có sẵn điển thầy dạy con. 10 cây bó trắng cho tròn, 10 điều thầy dạy con còn nhớ không? Thầy ơi con nguyện trong lòng, cầm nhang con bán mà lối dòng núi ông. Chừng nào bán hết tùng không, thầy sai thằng núi xem dòng coi sao. Người mua lại Phật cho mau, ngày sau đắc đạo thầy máu cứu về. Bán nhang con ấy qua trời, thành tâm hướng nguyện thầy về mà độ con. Ngày sau thầy trở về non, cầm nhang lên núi không còn người mua. Không mua đừng nói hơn thua, mua nhang lại Phật hơn thua làm gì. Cầm nhang tâm nguyện từ bi, mua nhang lại Phật chớ so bì mắc hơn. Thầy về trở lại khởi đờn, đờn kêu ba tiếng đừng hờn cách ơi. Đờn kêu ba tiếng não nề, đờn kêu hai tiếng thầy về núi ông. Đờn kêu giặc đánh biển đông, đờn kêu ba tiếng thì hàng công mới khắp trời. Đờn kêu trên núi gã gời, thương cho ba tánh biết về mà nơi đâu. Con cầu xin phép Phật của thầy, cứu cho ba tánh kỳ này mà tai qua. Thầy về mới lập hội mạng ba, Di Đà giáo chủ Thích Ca cái mạng này. Tâm con đủ phước nhận phần, thầy về xuống điển căn phần biệt ngay. Thầy về trở lại non đài, dạy con kinh điển của ngài ban cho. Nam Mô Di Đà Phật, Nam Mô Phật, Nam Mô Phật. Công mẹ cha ơn dài như núi, công ơn thầy lần chuỗi dạy con. Thầy đi bốn biển non còn, dạy con tu đạo không còn Tây Phương. Tình cha nghĩa mẹ mến thương, tình chồng nghĩa vợ chết cùng nương suối vàng. Mẹ cha dạy biểu đeo vàng, đến chừng con nhắm mắt thì vàng con lột đi. Thầy kêu con niệm từ bi, đến chừng nhắm mắt thì hồn đi về trời. Hòa thành thới tu hành đắc đạo vui chơi non bồng, không tu hồn dẫn lông dòng, đầu thai trở lại khóc rồng thở than. Kinh này của Đức Tây An, dạy con tâm đạo thi màng kỳ ba. Con về mới lại Phật Thích Ca, Di Đà giáo chủ con lại Phật Bà Quan Âm. Thầy tu mới đắc đạo trăm năm, chờ ngài lập hội về thăm dương trần. Dạy con mới tâm đạo tu lần, màng ba lập hội về gần thầy đây. Thầy đang ngự ở phương Tây, chờ ngài lập hội mà về ngay với núi vàng. Dạy con tu đạo đàng hoàng, màng ba cây quế ghế vàng. này Đức Phật Tây An tiếng đàn lập hồi Tây An mới cứu đời, cứu cho người đặng thánh thơi, lựa người hiền đức về nơi cái non bồng. Lỡ người hiền đức về nơi núi vàng, nuôi đây nuôi của tiên hoàng, không tu đâu phải dễ dàng mà vô. Con về lại Phật Nam Mô, thầy về dẫn dắt con vô cái hội này, lòng qua hội của Phật thầy, cứu dân độ thế mạng này mới an. Ai mà đạo Phật Tây An, xuống thuyền Bắc Nhã bước sang dễ đài, cứu người niệm Phật hàng ngày, về trên núi cấm điên đài Phật tiên, cứu người đủ phước căn duyên, về trên cây quế ngồi yên hầu thầy. Nam mô Phật. Sông Vàm Nao nước mau chảy xiết, có ông năm chèo nằm miết dư sông. Cá kia cá lội hình rồng, là cá điêu hồng mà điểm báo cho hay. Cá kia điểm báo Phật thầy, báo cho dân chúng kỳ này không xong. Cá kia điện báo biển đông, báo cho dân chúng đừng hòng mà chạy đâu. Cá kia còn biết nhiệm màu, tóc vào mé bệ mà nói đầu nghe kinh. Cá kia còn có tâm linh, ghé vào bến đạo thấy mình cho ăn. Cá kia còn biết xa gần, sao mình không biết giật tầng sóc qua. Bây giờ lên xuống mua ca, Di Đà Phật mẫu mà ở xa tiên đàn. Mượn danh mượn tiếng bày đàn, ông lên bà xuống kiếm vàng mà tiền vô. Bây giờ không niệm Nam Mô, đến chừng giật đánh mà chạy vô cửa nào. Bốn ranh thè cấm thầy rào, đường vô núi cấm có ai vào mà được không. Bây giờ tính chuyện trong mong, ông bóng ba đồng mà mượn sắc thần tiên. Thầy về trở lại không yên, chớ có làm phiền thì đừng trách thầy đây. Thầy đang ngự ở phương Tây, chờ ngài lập hội về ngay núi vàng. Bốn ranh thẻ cấm rõ ràng, cứ đa đất đạo núi vàng dự thi. Đức ông cố quản mấy từ bi, trở về giữ cửa mà hội thi núi vàng. Hồn ông chúng chật tiếng đàn, trở về núi cấm mấy dắt đàn binh gia. Giữ cho núi cấm nước nhà, long qua lập hội Di Đà ban ăn. Bốn ông nhận lệnh đủ phần, Ngọc Hoàng ra lệnh ấn phần Tây An. Giữ cho núi cấm đến vàng, giữ cho đất nước bình an cái kỳ này. Cứu cho đồng đạo xúm dày, lựa người hiền đức kỳ này mới long qua. Thầy về mới lập hỏi mạng ba, Di Đà giáo chủ mà thích ca cái mạng này. Tiền căn đợi trước thích ca, mạng này lập lại thì mạng ba đức thầy. Thích ca đợi trước đủ đầy, màn này trở lại thì đức thầy mới làm vua. Thích ca đợi trước thợ chùa, màn này trở lại ngôi vua Minh Hoàng. Thích ca ngài ngự ngai vàng, bỏ ngôi bỏ nước không màng mà lợi danh. Ngài tâm tâm đạo của chúng sanh, ngài ngày đành mây bỏ giờ bỏ thành ra đi. Ngày đêm ngày niệm từ bi, tu hành đắc đạo ngày đi của đời. Mang ba dân chúng thầm thới, ngài cam lòng chịu mấy lắm đời mạng ba. Ngài đành đòi họ khai tên, họ Huỳnh giáo chủ tức ngài mà Thích Ca. Thích Ca ngự cõi ta bà, trở về nước Việt tức ngài bổn sư. Bổn sư nhân hậu hiến từ, ở làng Hòa Hảo mà tiền dư không cần. Thầy về nuôi cấm mấy tu lần, ruộng lá phần trời ban. Ngọc Hoàng mới bảo ngài đừng than, tiên đàn ngài làm giáo chủ Tây An mới xuống trần. Dạy cho dân chúng một lần, màn ba lập hội lá phần của ông. Bây giờ phần sự chưa xong, thầy lo cải cấy mà làm nông ruộng thầy. Trời ban hai châu sống cho thầy cài, ngày thầy lo cài cấy đêm về thầy tụng kinh. Đêm khuya thầy niệm Phật một mình, canh ba gà gáy thầy giật mình. Tiên đình ngại ngự sao mình xuống đây. Bây giờ tới việc như vậy, thầy lo cài cấy mà ruộng thầy cho xong. Thầy đi mới khắp chỗ lối dòng, nhìn xem dân chúng không chần mà tu sao. Thầy về mới ăn mặc cho mau, ngày sau lập hội thì thầy mau xuống trần. Biển đông tập trần khởi lần, thầy về mới trở lại dọn lần núi ông. Chờ cho giặc đánh biển đông, hàng không bay khắp thì núi ông lập đời. Cầu xin tiên thánh Phật trời, cho thầy mà trở lại cứu đời long qua. Thầy về mới lập hội mạng ba, Di Đà giáo chủ Thích Ca mới xuống trần. Tây An nhận ăn sắc thần, hồn thầy của Phật mà sắc trần của mẹ cha. Thầy về phép của Di Đà, sắc thầy trở lại đất nhà Tây An. Tớ xưa thầy ngự núi vàng, thầy đi thiết pháp mới đau tràng Tây An. Thầy về mới trở lại núi vàng, cứu cho ba tánh bình an. Cái hội này lòng qua hội của Phật thầy, có tiên có thánh có thầy về đây. Ai mà đặng phước đủ đầy, về trên cây quế gặp thầy long qua. Nam mô Di Đà Phật, Nam mô Di Đà Phật. Tay bưng bức ảnh của thầy, chân con lội núi tìm thầy nơi đâu. Thầy ban con được phép màu, tâm con nhìn thấy nơi đâu thấy về. Trên non lập hội thấy về, long qua cùng sắp giữa kề mà một bên. Thầy về mới nhân lệnh bề trên, năm non núi cấm mấy đệ tên ban thầy. Thở xưa thầy ở núi này, giờ thầy ăn mặc kỹ này thầy ra. Thầy về phép của Di Đà, thầy về mê trở lại đất nhà cứu con. Thầy đương mòn, nay con về núi lên non tim thầy. Kinh xưa thầy để lại núi này, nay con tầm đạo kinh thầy con tu. Đường lên cây quế mới cao mù, tâm con theo bước mà đường tu của thầy. Nam mô Di Đà Phật, Nam mô Di Đà Phật, Nam mô Di Đà Phật. Ta lên núi cấm Phật tiên, là nơi Đức Phật Thánh Hiền ẩn thân. Thở xưa Đức Phật xuống trần, trà sư chỉ bình thấy gần núi ông. Núi ông núi cấm đến rồng, thầy về mê hết bình lối dòng núi Tô. Thầy đi thầy niệm Nam Mô, thầy qua núi Kép rồi thầy vô núi Dài. Thầy đi niệm Phật dạy dài, tới sơn trại ruộng cho ngài mà dừng chân. Thầy tu đâu được nữa chừng, trời ban ông xấu không mừng mà thầy lo. Ngờ đâu một trận mưa to, ông xấu ông bò mây đi xuống lăng linh. Sâu ông không chịu chấm mình, mà sâu lại rình Vàm Nao. Thầy về mới kêu đệ tử tu mau. Vàm Nao ông xấu ngày sau mới lên bờ. Sâu ông cũng đợi mà cũng chờ, chờ thầy trở lại sâu này mới qua Long. Lòng sao lòng lại quá rồng, thầy cởi một dòng cho các nước xem coi. Nhìn chẳng nay đã thấy rồi, nói cho già trẻ mà xem rồi coi kinh. Ngày sau dự lấy thân mình, chiến tranh giặc đánh thì gia đình. Còn nói thầy tâm niệm từ bi, lòng thành niệm Phật thầy đi theo thầy. Lòng qua lập hội ký này, có tiên có Phật mới có thầy mà về đây. Ai mà tu phước đủ đầy, về trên cây quế gặp thầy Long qua. Thầy con mới vốn thiệt Di Đà, sư con là ông sư dạy con nhà cụ tiên. Mẹ con quả thật tu tiên, sanh đứa con hiền mới gửi xuống trần gian. Thầy con có biểu đừng tháng tiếng đàn, thầy chứng Tây An mới đông về. Lòng qua con được giữa kề, phép tiếng thầy cứu con về mà hầu cha. Cầu xin Đức Phật Di Đà, Quan Âm Bồ Tát lại cứu con nhà thầy đây. Thầy con đang ngự theo gió mà lướt mây, chờ ngài lập hội về ngay núi vàng. Nam mô Di Đà Phật, Nam mô Di Đà Phật. Niệm kinh khẩu Phật tâm ra Di Đà, con niệm trong mình tâm tới. Quan Âm Bồ Tát cứu đời, chỉ tôn ngài ngự trên trời cứu con. Thích Ca ngài ngự đại nón diệu trì, Phật mẫu cứu con cái mang này. Cổ tiên quyền nữ Phật thầy, ra tay điện xuống cứu mạng này giúp con. Cổ tiên quyền nữ đại nón, mẹ về mẹ cứu độ cho con tu hành. Phước dư con nguyện làm lành, mười phương chư Phật sẵn dành mà hộ con. Diêu trì Phật mẫu đại non, Mẹ về mẹ dặn dắt cho con giáo thành, nước Nam quốc đức tu hành, Phật tiên lập hội mấy sẵn dành cho người tu, thương người sớm tới công phu, long qua lập hội Phật rước người tu được về, nước Nam quốc đức tuyệt vời, Thiên ông Bồ Tát đức ngài mấy Giê-xu, bốn ngôi bốn đạo đều tu, lừa người hiền đức tâm tu mới thật tình. Ngọc Hoàng ngự ở thiên đình, cũng xem cùng xét coi dân mình tu sao. Người thì tu thấp mà đau cao, thôi thì sàng lọc mấy lửa máu đau thầy. Thở xưa thầy ngự đại cao, Ngọc Hoàng mấy sai xuống xem máu dư trần. Thầy về nuôi cấm mấy tu lần, thấy sơn chạy ruộng lá phần trời ban. Ngọc Hoàng mới biểu ngài đừng than, tiền ngày sau nuôi cấm đến vàng của ông. Bây giờ phần sự chưa xong, thầy lo cài cấy mà làm nóng run thầy. Cháu ơi thầy bảo cháu này, cháu cài mà thầy cấy sau này làm vua. Cây cài làm lúa quê mùa, ngày sau lập hội thì làm vua Minh Hoàng. Núi ông sắp sẵn có màng, có tiên có Phật, Ngọc Hoàng mới sắc phong. Lửa người hiền đức có công, thầy sai thằng núi năm ông mới đón vào. Mặc cho người ác kêu rào, Ngọc Hoàng xó sổ có nào dự thi. Lửa người tâm đức từ bi, đông qua lập hội mới thi vào thành. Minh dương sức thế hiền lành, cố tiên quyền nữ mẹ đành xuống binh. Giặc mà qua đánh nước mình, điển tiên của mẹ xuống nhái chân liền. Phật tiên mới xuống chân miền, về nơi núi cấm mấy lâm liền long qua. Chiên tiên lập miếu thờ bà, cố tiên quyền nữ miếu bà thờ đây. Năm xưa công đức Phật chùm chặt chẽ dựng lại miếu thờ mẹ đây. Đông phương Nam Bắc có thầy, phước đức đủ đầy thầy trở lại núi ông. Chừng nào giặc đánh biển Đông, hằng không qua khắp núi ông lập đời. Cầu xin tiên thánh Phật trời, cho thầy con trở lại cứu đời long qua. Viên tiên lập miếu thờ bà, cứu tiên quyền nữ miếu bà còn đây. Bây giờ mẹ ngự trên trời, dấu chân để lại núi dài vàng liên. Con về tâm thật ở hiền, về nơi miếu mẹ lại liền cầu xin. Cúi xin đức mẹ thương tình, năm xưa con mẹ tiên đình xuống đây. Trong mơ con gặp lại thầy, điển thiên thầy xuống lần này dạy con. Điển tiên con nguyện làm tròn, ngày sau lập hội con còn cứu dân. Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật.